Một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Rất là dễ thương. Nhìn là chú mỏi hết tay nhưng mà phải cố gắng thì hay quá. Làm lại tốt hơn nhá. Và đúng không? Vâng, một tiết mục rất là đặc sắc phải không quý vị? Một tràng pháo tay thật lớn đấy quý vị. Xin cảm ơn.